đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Ra hành giúp Nhiệt Ba kiện anti-fan vì đã ra hạn hợp đồng thành công. Đoàn đội tuyên truyền của địch lệ Nhiệt Ba hoàn toàn thuộc về phòng làm việc của cô ấy, không liên quan tới Ra hành. Gần đây có tin đồn Ngô Lỗi và Nhiệt Ba đang hẹn hò thật ra, thì địch lệ Nhiệt Ba coi cậu ấy như em trai, cả hai chẳng có tí cảm xúc gì với nhau. Thật ra cảnh đóng cặp của họ cũng không nhiều. Nữ chính lấn lướt nam chính, Ngô Lỗi là người thay thế nhưng lại rất nghiêm túc, vì vai diễn mà dáng tập luyện cơ bắp. Hóa trang cũng cố gắng trông thô kệch hơn, hết phim lại phải vội vàng tìm cách giảm cơ. Cậu ấy thông minh, khéo miệng nên rất được lòng tiền bối. Vấn đề đều nằm ở phía gia đình, mẹ và chị gái chuyên đi gây chuyện với người khác. Trường Ca Hành không giúp được gì cho cậu ấy. Địch lệ Nhiệt Ba quay nam trang trong Trường Ca Hành, không vẽ mắt còn cắt ngắn lông mi dài dậm của mình. Sau khi Trường Ca Hành phát sóng, nhiệt độ chủ yếu nằm trên người nữ hai. Đoàn đội của Nhiệt Ba rất khó chịu, nhưng bởi vì diễn xuất của Nhiệt Ba trong phim còn nhiều hạn chế, việc marketing quá lố sẽ gây ảnh hưởng đến danh tiếng của cô ấy. Hiện tại chỉ có thể mặc kệ nữ phụ marketing, nhưng mà fan địch lệ Nhiệt Ba lại thể hiện bức xúc dưới Weibo của đoàn làm phim, tỏ ý nữ hai nhiều hot sale, còn nữ chính lúc xuất thần cũng không được tuyên truyền. Muốn Weibo đoàn làm phim đăng thêm BTS của nam nữ chính, không nên đem nữ hai thành nhân vật chính để tuyên truyền. Muốn để đoàn làm phim thấy nhiệt độ và lượt xem của bộ phim này rốt cục là nhờ ai đem tới, nhưng mà đoàn làm phim cũng không dễ chơi, trực tiếp thể hiện mình không hề thiên vị. Những chỉ trích này sẽ không tiếp thu. Có người cho rằng đây không phải do đoàn làm phim thiên vị mà là couple phụ được yêu thích và có nhiệt hơn hẳn couple chính. Triệu Lộ Tư và Lưu Vũ Ninh diễn xuất tự nhiên, mà couple giữa địch lệ Nhiệt Ba và Ngô Lỗi lại quá chênh lệch tuổi tác. Couple của bọn họ cơ bản đỡ không lên được. Gần đây cảnh hôn của cặp chính còn khiến cư dân mạng tranh luận, bởi vì cảnh hôn quá hời hợt, dùng đôi vẹt thay thế. Mặc dù có một bộ phận khán giả cho rằng thật thú vị, nhưng có cư dân mạng cho rằng hai diễn viên chính thiếu kính nghiệp. Diss couple chênh lệch tuổi tác của Nhiệt Ba và Ngô Lỗi, nói chung là khỏi bàn cảm giác couple đi. Nhưng phải nói cảnh dùng vẹt làm cameo này không phải do nam nữ chính quyết định, đó là ý đồ của đạo diễn. Nhiệt Ba cũng không phải chưa diễn cảnh hôn bao giờ. Sau này cặp chính sẽ còn nhiều cảnh thân mật. Để tạo nên cảm giác hot ảo cho bộ phim, đoàn làm phim đã bỏ tiền mua không ít thủy quân, nhưng số liệu bộ này vẫn thấp. Tencent đã ngưng đặt hy vọng vào couple chính mà chạy sang bắt couple phụ. Địch lệ Nhiệt Ba đã trải qua đủ các thể loại ngôn tình, tiên hiệp, nhưng do luôn xé nam chính cộng thêm các tin tức mặt trái mà danh tiếng ngã xuống rất nhanh. Cô ấy đang muốn chuyển hình sang phái thực lực. Bộ phim tiếp theo là tài nguyên chính kịch từ phía chính phủ. Nhiệt Ba hầu như chỉ nhận phim cổ trang là vì từng có một cao nhân rất nổi danh từng xem cho cô ấy, nói chỉ có quay phim cổ trang mới có thể giúp cô ấy bạo. Hơn nữa, em là niềm kiêu hãnh của anh, và quãng thời gian còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn, sẽ lên sóng cùng thời kỳ trong mùa hè năm nay. Ekip sản xuất Trường Ca Hành vừa hé lộ bức ảnh có tạo hình mới khá lạ mắt của nữ chính Lý Trường Ca, địch lệ Nhiệt Ba. Trong ảnh, Lý Trường Ca mặc áo xanh và có phần đội đầu khá bắt mắt. Người thương của A Chuẩn, Ngô Lỗi, ngồi kế bên với dáng vẻ khiến fan phải bật cười. Netizen cho rằng dáng ngồi thể hiện quyền lực của Trường Ca đối với A Chuẩn. Dù là vị dũng tướng tài giỏi trên sa trường, nhưng rõ ràng khi ở trước mặt Trường Ca, A Chuẩn của fan Trường Ca Hành cũng sợ người thương như ai. Tạo hình này có phần khác biệt so với những tạo hình trước đó. Tuy vẫn có hai sợi tóc le que trước mặt nhưng nhìn tổng thể lại khá đẹp. Nhiều khán giả cho rằng càng về sau, tạo hình của địch lệ Nhiệt Ba càng thuận mắt hơn. Trước đây, khi Trường Ca Hành mới lên sóng những tập đầu, địch lệ Nhiệt Ba nhận hàng tá gạch đá vì tạo hình không được như mong đợi. Tuy nhiên, đến giai đoạn nhân vật cô nàng đóng đến vùng thảo nguyên, thì các tạo hình đã được tiết chế, xử lý cho phù hợp, bớt phô khuyết điểm của địch lệ Nhiệt Ba hơn. Trên Weibo, khán giả nhận xét rằng địch lệ Nhiệt Ba tuy diễn xuất chưa tốt, nhưng bù lại rất xinh đẹp. Sự xinh đẹp này phần nào đã giúp địch lệ Nhiệt Ba cứu cánh trong hoàn cảnh diễn xuất còn gây ra quá nhiều tranh cãi. Trường Ca Hành có nội dung xoay quanh Lý Trường Ca, nàng công chúa bỗng dưng rơi vào cảnh mất cha mẹ, mất cả gia đình vì âm mưu tranh giành quyền lực của Lý Thế Dân. Sau này, Lý Trường Ca lưu lạc khắp nơi và gặp gỡ A Sử Na Chuẩn, Ngô Lỗi. Hai người cùng viết nên chuyện tình cảm động nhưng cũng đầy nỗi bi thương, thống khổ. Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu sẽ cùng tham gia một bộ phim dân tặng. Đây xem như một tài nguyên chính kịch nên sau khi nhận được lời mời hai bên đều không từ chối. Hơn nữa quá trình quay phim hai người ở hai tổ khác nhau. Tuy trước kia hai người từng có tin đồn tình cảm, nhưng đây là phim của giới chủ lưu nên sẽ không dùng chuyện này tạo đề tài. Tướng môn độc hậu muốn chuyển thể là thật, chỉ là cứ nhất định bám vào Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh để trượt fan làm người ta rất bối rối. Năm ngoái răm bữa nửa tháng lại nghe đây là bánh mới của hai người họ, cuối cùng chẳng đi về đâu. Gần
gần đây lại đi một đợt tin tức nữa. Dưa này rất nước nên phía đoàn đội Vương Nhất Bác khẩn cấp bác bỏ cũng là trong dự đoán. Bây giờ bộ phim đã đi vào khâu casting, không biết đánh trống tung hoa sắp tới sẽ là ai. Triệu Lệ Dĩnh mặc dù không phủ nhận nhưng khẳng định sẽ không nhận phim này, sắp tới cô ấy sẽ tập trung vào các tác phẩm chính kịch. Trên tay cô ấy đã có một bộ chính kịch đàm phán tới khâu ký hợp đồng rồi. Triệu Lệ Dĩnh khi quay Hạnh Phúc đến vạn ra, đạo diễn giới thiệu cho cô một ít giao thiệp trong giới chủ lưu, sau này tài nguyên của cô vẫn sẽ được bảo hộ. Hiện tại lưu lượng của cô còn rất cao, nếu không cũng sẽ không bị Tencent để mắt tới mà muốn cô dẫn dắt người của mình. Đoàn đội của cô hiện tại rất khống chế số lượng phim thần tượng, nếu có phải quay phim thần tượng thì khả năng lớn nhất chính là dự án của Tencent. Hiện tại cô chọn phim chú trọng kịch bản và thành viên chế tác, về sau cũng có không ít tạp chí chuẩn bị được phát hành. Còn có một vài người bạn mời cô làm khách mời chương trình tống nghệ, có lẽ sẽ nể mặt bạn bè mà tham gia một chút. Hạnh Phúc đến vạn ra của Triệu Lệ Dĩnh coi như phim bán chạy nhất hiện tại, cả CCTV và Đông Phương đều đang đàm phán với đoàn phim. Hiện tại Triệu Lệ Dĩnh rất dễ mượn các lễ phục HC, rất nhiều thương hiệu cao cấp chủ động liên hệ với cô ấy, thậm chí còn để cô ấy thoải mái lựa chọn trang phục phù hợp nhất. Triệu Lệ Dĩnh PR phòng ngừa dứt điện thoại là do nhãn hàng yêu cầu, cô ấy không ẩn ý ai hết. Một loạt tin bôi đen bảo cô ấy nội hàm dương mịch đều là do trong nhóm 85 có người tung ra, muốn hai nhà xé nhau tan nát. Thời gian qua, Triệu Lệ Dĩnh liên tục vướng tin đồn ngoại tình, ly hôn với Phùng Thiệu Phong. Cả hai không có bất cứ động thái nào phản hồi vụ việc, khiến cho người hâm mộ đứng ngồi không yên, vì lùng xùm tốn nhiều giấy mực của báo giới này. Vậy nhưng, giữa loạt scandal dồn dập, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ nhận lời phỏng vấn của tạp chí Harper's Bazaar. Mặc dù không đề cập đích danh đến Phùng Thiệu Phong, song những tiết lộ về quan điểm tình yêu của người đẹp khiến cho các fan liên tưởng tới cuộc sống hôn nhân của gia đình nữ diễn viên họ Triệu. Trong bài phỏng vấn này, Triệu Lệ Dĩnh bộc bạch rằng, tôi luôn yêu cầu bản thân không được quá ỷ lại vào tình cảm của đối phương, luôn luôn suy nghĩ một cách độc lập về cuộc sống. Bằng cách này, Triệu Lệ Dĩnh sẽ khiến cho nửa kia luôn cảm thấy thoải mái. Vậy nhưng, đối với Phùng Thiệu Phong, điều này lại khiến cho anh thiếu đi cảm giác an toàn. Lật lại show truyền hình Phùng Thiệu Phong tham gia vào năm 2019. Khi được hỏi về bà xã, tài tử họ Phùng bày tỏ sự thiếu tự tin, anh thậm chí còn không biết bà xã cưới mình là vì tình yêu giữa hai người hay chỉ đơn thuần là muốn kết hôn, sinh con. Có một lần, khi chia sẻ tên cúng cơm của con trai trên sóng truyền hình, Phùng Thiệu Phong vội vàng gọi điện cho vợ để kể lại sự tình. Sau khi nghe lời phán có thể được tiết lộ từ vợ, Phùng Thiệu Phong lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Anh cũng cho biết, ở nhà Triệu Lệ Dĩnh là người rất thích sạch sẽ, đồ đạc trong nhà phải được đặt theo chỉ thị của vợ, người khác không được tự tiện thay đổi. Thời điểm đó, netizen đều bình luận rằng Phùng Thiệu Phong dù rằng là tài tử hạng Acibit nhưng ở nhà vẫn sợ vợ như bao người đàn ông khác. Angelababy gần đây đúng là tiếp xúc một hạng mục vai nữ phụ, nhưng cũng không phải là chịu xuống nước mà do hạng mục này là đại chế tác. Nếu như không chịu đóng nữ phụ thì cô ấy hoàn toàn không có khả năng chen vào nổi. Hiện tại Angelababy thử vai nữ phụ cũng không nhiều, coi như soát mặt thôi. Cô ấy bây giờ quả thực không thể giống như xưa. Hiện tại nhiệt độ và giá trị thương mai đều suy giảm nặng. Hạng mục phim ảnh tốt cũng không chủ động mời cô ấy hợp tác. Nếu cô ấy chủ động tiếp xúc cũng sẽ đưa ra giá cát xe thấp hơn giá thị trường, nhưng dù vậy cũng không nhiều hạng mục đồng ý cho cô ấy tham gia. Vòng điện ảnh không thích cô ấy, còn trong giới thời trang do nhân mạch nhiều năm tích lũy nên phát triển cũng không tệ. Bình thường chụp tạp chí hay đi event nếu có thể cô ấy đều sẽ tham gia. Có khi event thời thượng vì tình nghĩa mà lấy giá rất thấp. Baby sẽ tiếp tục dựa vào thời thượng và hoạt động thương vụ làm chủ, dựa vào sắc đẹp để thoát vòng. Angelababy quay về cảng khuyên tài nguyên cũng sẽ tăng lên thật, nhưng chưa chắc đã trở lại được thời kỳ sự nghiệp đỉnh phong. Cô ấy và Huỳnh Hiểu Minh thế nào thực ra đã rõ ràng. Sau này Huỳnh Hiểu Minh cũng không marketing cùng Angelababy nữa, ngược lại sẽ tương tác với Triệu Vi nhiều hơn. Nhưng hai người này hiện tại chính là quan hệ hợp tác. Sắp tới Huỳnh Hiểu Minh còn giúp Triệu Vi dẫn dắt người mới. Angelababy và Huỳnh Hiểu Minh đang giao bán một căn biệt thự rộng 627m2 với khu vườn 1.500m2, có 2 bến tàu riêng và bãi đáp trực thăng, trên 37 triệu tệ. Gió nổi Lũng Tây xác định Trần Khôn, Bạch Vũ, Dương Dĩnh và Lý Thấm, nhưng giờ Lý Thấm đã đổi thành Tôn Di. Cuối tháng này khai máy, bộ phim này còn đặc biệt mời Lôi Giai Âm và Vương Cảnh Xuân. Đạo diễn của Phong khởi Lũng Tây là Lộ Dương, đạo diễn của Ám sát tiểu thuyết gia. Đây là phim chuyển thể, đề tài cổ trang, âm mưu đấu đá, quy tụ toàn cái tên lớn. Nam chính là Trần Khôn và Bạch Vũ. Lộ Dương rất thích dùng tiểu hoa sau 85, trước kia là Dương Mịch và Lưu Thi Thi. Tuy là cho Angelababy vào vai nữ chính nhưng đất diễn không nhiều, gọi là khách mời cũng chẳng sai. Trong một sự kiện do nhãn hàng tổ chức,
Vương Tử Văn có chủ động chào hỏi Angelababy nhưng lại bị ngó lơ. Nhiều người dựa vào chuyện này mà tung tin họ bất hòa. Vương Tử Văn và Angelababy thật ra là chung một hệ thống tài nguyên. Năm xưa họ từng cộng tác với nhau. Khi đó, Angelababy sinh con nên tài nguyên xói mòn. Các nhãn hàng muốn hợp tác thêm với các tiểu hoa khác. Vương Tử Văn ký hợp đồng với người đại diện của phía Angelababy, thành đại sứ của nhãn hàng. Họ dùng chung tài nguyên với nhau nên không có chuyện bất hòa. Baby biết ưu thế duy nhất của chính mình chính là thân phận mama, cho nên nhiều năm như vậy vẫn không gián đoạn mà phát đủ loại bản thảo tình thương người mẹ. Khoa trương nói rằng mình luôn mang theo tiểu bọc biển đi làm, mình đối với con rất tốt, chính là gia tăng lợi thế chính mình. Baby cố ý bồi dưỡng em trai mình, sẽ sắp xếp cho cậu ấy tham gia một vũ đoàn, sau này sẽ dựa vào tham gia show tuyển tú để debut. Baby và Tencent vẫn duy trì quan hệ rất tốt, thời gian này cô ấy và Tencent đã tiến hành trao đổi tài nguyên. Phim truyền hình Tỷ tỷ xinh đẹp Angelababy, lại Quán Lâm, tháng 6 khai máy, đạo diễn Vu Trung Trung. Sáng ngày 20 tháng 4, Trang Youku khiến cả làng giải trí xôn xao khi tung ra clip, hình ảnh độc quyền ghi lại khoảnh khắc cực hiếm của Angelababy và Huỳnh Hiểu Minh xuất hiện bên nhau. Nếu như không tính sự kiện đêm Weibo diễn ra ngày 28 tháng 2 khi cặp đôi cùng tới tham dự nhưng không hề có một khoảnh khắc tương tác nào, thì đây chính là lần đầu tiên sau 2 năm lạnh nhạt, Baby và ông xã mới có được khoảng thời gian bên nhau vì gia đình, con cái. Theo Trang Youku, Huỳnh Hiểu Minh đưa cậu con trai bọc biển nhỏ tới bệnh viện khám bệnh. Một lúc sau, Angelababy cũng tới đây, cả hai tỏ ra lo lắng, chăm sóc hết mực cho bọc biển nhỏ. Hình ảnh ngọt ngào của gia đình ba người đã khiến nhiều fan vô cùng xúc động. Đây được cho là động thái đập tan tin đồn ly hôn mà truyền thông bấy lâu nay vẫn thường xuyên đặt nghi vấn. Tiếp đó, hai vợ chồng đưa con trai vào hiệu thuốc gần bệnh viện, trò chuyện và mua đồ một lúc rồi bước ra. Angelababy vẫn ôm chặt bọc biển nhỏ, còn Huỳnh Hiểu Minh thì thỉnh thoảng xoa đầu con trai. Sau đó, Huỳnh Hiểu Minh đưa Angelababy cùng con trai lên xe, vậy nhưng, sau đó, thay vì về chung một xe, nam diễn viên Tân Bến Thượng Hải lại khiến người hâm mộ khó hiểu khi lên một chiếc xe khác. Dưới phần bình luận, nhiều netizen đặt câu hỏi dấy lên nghi vấn phải chăng chỉ vì con cái nên cặp đôi mới chịu gặp mặt, sau khi hoàn thành xong nhiệm vụ thì bật chế độ lạnh nhạt như trước. Dù phim đam mỹ Thiên Nhai Khách, Sơn Hà Lệnh đã khép lại từ lâu nhưng nhiều fan vẫn thích xem đi xem lại, đặc biệt là khi phim đang được chiếu trên sóng truyền hình Việt Nam. Vừa qua, một chi tiết dở khóc dở cười đã được các thánh soi chỉ điểm, cụ thể là về vòng một bất thường của Chu Tử Thư, Chương Chiết Hạn. Trong cảnh phim chớp nhoáng này, nhiều khán giả phát hiện vòng ngực của Chu Tử Thư lớn bất thường, nhấp nhô rõ ràng như đang độn thứ gì đó. Hình ảnh này khiến không ít người hú hồn, sau đó còn liên tưởng thành 101 tình huống nhằm lý giải cho chi tiết có thể được cho là sạn này của Thiên Nhai Khách. Một số ý kiến bất ngờ đổ lỗi cho bạn diễn Cung Tuấn, người thủ vai ôn khách hành trong Thiên Nhai Khách. Trước đó, anh chàng được fan mê như điếu đổ khi thường mang táo đến phim trường cho Chương Chiết Hạn ăn, gần như ngày nào cũng thế. Vì vậy, kịch bản dễ hiểu nhất ở đây là Chương Chiết Hạn cầm táo rồi bỏ quên trong áo, dẫn đến việc vào cảnh quay rồi lộ ra vòng một nhú lên như thế. Một số khác thì cho rằng đó có thể là bánh mì, hay thậm chí là chiêu trò của ekip để Chu Tử Thư cải trang thành nữ để phim dễ được cục duyệt qua. Tuy không bùng nổ như Trần Tình Lệnh, nhưng Thiên Nhai Khách đã có thành công nhất định, đưa tên tuổi của Cung Tuấn và Chương Chiết Hạn đến gần với công chúng hơn. Giờ đây, cục phim đang quản lý gắt gao hơn các dự án đam mỹ, dự kiến sớm nhất là tháng 7 mới có phim mới lên sóng. Vì thế, fan nửa mừng nửa lo, mừng là vì thông báo của cục chính là lời chấn tĩnh cho các ekip mù quáng đâm đầu làm đam mỹ, còn lo là vì nhiều tác phẩm chất lượng đang được kỳ vọng chưa thể lên sóng ngay được. Mới đây, trên mạng xuất hiện tin Bán Thành Phong Nguyệt được định sẽ do Cung Tuấn và Lý Nhất Đồng đảm nhận vai chính, thu hút nhiều sự quan tâm của dân mạng. Cung Tuấn hiện đang là một trong những cái tên vô cùng nổi tiếng, được rất nhiều khán giả yêu thích sau sự thành công của Sơn Hà Lệnh. Bộ phim giúp anh chàng từ một diễn viên vô danh trở thành ngôi sao sáng giá được nhiều người săn đón. Trong khi đó, Lý Nhất Đồng được xem là nữ diễn viên có khả năng diễn xuất khá ổn, đảm nhận nhiều vai chính, hợp tác với các tiểu sinh nổi tiếng. Thế nhưng, tên tuổi của cô vẫn luôn ở trạng thái ba chìm bảy nổi, đóng phim nào thì thất bại phim đó. Hy vọng với Bán Thành Phong Nguyệt lần này sẽ giúp Lý Nhất Đồng tạo nên bước ngoặt lớn.